Huyền thoại tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 7. Cướp biển Viking tấn công Friesland, lãnh thổ cực bắc nước Hòa Lan. Kế hoạch đã được vạch ra đến từng chi tiết. Long Vương cùng đám thủ lãnh Viking Đan Mạch võ trang kiếm và áo giáp sắt, đội mũ sắt bảo vệ đầu có tấm che mũi, áo trận với quần dài màu xanh nước biển, cùng đi trên chiến thuyền chỉ huy Snicker. Hộ tống vòng ngoài là 10 chiến thuyền rồng Traka lớn và dài, có tốc độ nhanh, được thiết kế nhiều mái chèo và mạn tàu phía trên thấp, nhằm hỗ trợ cho việc đổ bộ lên đất liền. Mỗi chiến thuyền chở được 20 chiến binh mang khiên sắt, rìu búa, dao làm vũ khí. Xuất phát từ các quần đảo ngoài khơi thuộc Wadden Islanden, chiến đoàn Viking Đan Mạch đã nhanh chóng xuất hiện trên bờ cát Leeuwarden, phía bắc Hòa Lan, khi trời mù sương còn chưa rõ mặt người. Lệnh đổ bộ được ban ra. Tiêu lệnh hành quân là xâm chiếm, cướp bóc và đốt phá, nhưng tránh không được giết hại phụ nữ và trẻ em. Tất cả đàn ông đều phải bị bắt trói dẫn giải xuống thuyền làm tù binh. Do tác động của Long Vương, bọn Viking đã nhận được lệnh tránh đổ máu không cần thiết. Chủ tâm của Long Vương chỉ là muốn bắt cho bằng được hai đứa con ngỗ nghịch. Với chiến thuật bất ngờ, táo bạo, đánh nhanh, rút gọn, bọn Viking đã mau chóng làm chủ tình hình, gây kinh hoàng khiếp đảm lên toàn bộ dân Friesland hiền lành vô tội. Khói lửa ngập trời, tiếng kêu khóc vang lên khắp nơi. Phụ nữ và trẻ em cuống cuồng bồng bế nhau chạy trốn trước sự bất lực của cánh đàn ông, vốn chỉ là những nông dân chân đất. Từng nhóm thanh niên phụ lão yếu đuối bị bắt trói tay, cổ buộc dây, xỏ sâu dẫn giải xuống thuyền. Không cam tâm trước sự man rợ của bọn cướp, một số thanh niên đã liều chết chống trả quyết liệt, làm vài chiến binh Viking tử vong. Sự giận dữ trong hàng ngũ hải tặc Viking bùng lên, không kềm chế được. Để trả thù cho đồng bọn, họ đã ra tay tàn sát mọi người, kể cả đàn ông, đàn bà và trẻ con. Máu chảy thành sông, tiếng gào khóc vang lên bay cao tới tận trời xanh. Dân làng tuy đông đảo, nhưng chỉ là những cư dân hiền lương, làm sao chống đỡ nổi bọn Viking thiện chiến máu lạnh, mà triết lý sống của chúng là chết già chết bệnh sẽ bị đày xa hỏa ngục. Chiến binh Viking phải và chỉ có thể chết trong chiến trận. Long Vương đứng trên thuyền chỉ huy, bất lực, nhìn cảnh máu đổ đầu rơi, xác chết vương đầy trên mặt đất. Lòng hối hận tự trách mình cạn nghĩ đã tạo cơ hội để bọn Viking gây ác nghiệp. Biết đâu trong số hàng vạn xác chết chất chồng như núi kia lại không có các con và cháu của mình. Nghĩ đến đây, Long Vương run rẩy, mắt ngấn lệ, hai tay bám chặt vào mạn thuyền mới gượng đứng được. Sau trận thảm sát Friesland năm 834, Viking Đan Mạch chẳng cướp bóc được gì nhiều, vì dân làng ở đây nghèo quá. Viking lại quay sang tấn công đánh phá các nước Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Ireland, Ý, Thổ Nhĩ Kỳ, Greenland, Iceland và Hy Lạp. Long Vương sau một thời gian dài ẩn mình trong các hang động, gặm nhấm nỗi khổ đau bất hạnh của gia đình. Thỉnh thoảng Ngài cũng hóa thân hùa theo các nhóm Viking tấn công nơi này nơi khác để kịp giải sầu. Đến khi phong trào cướp biển Viking lụi tàn, Long Vương lại lủi thủi quay về thạch động, ra vào một mình một bóng. Suốt thời gian này, Long Vương cũng vẫn chưa quên đi nỗi uất hận, nên liên tục sai phái mật thám dò hỏi tin tức hai con, để biết rõ chúng sống chết ra sao. Biết đâu trong trận thảm sát ngày nào không có mặt chúng nó ở đó. Ấy đấy, khi nổi giận chỉ muốn ăn tươi nuốt sống mọi người. Đến khi sóng gió lặng êm thì tình phụ tử vẫn không dứt được, vẫn mơ hồ kỳ vọng các con của mình còn sống. Trăm nhớ thương rộn ràng, ngồi bên suối nghe thu sang. Trăm nhớ thương rộn ràng, ngồi bên suối nghe thu
chiếc bóng bơ vơ. Đêm khuya trong mộ sâu nằm xóa tóc hư vô, trở lại ban mê mòn dấu chân đời. Hồn nghe như sóng, hồn chắp cánh lênh đênh, cơn phong 3000 trùng còn vây quanh ta một miền, cúi đầu gọi người thiên thu. Cơn phong 3000 trùng còn vây quanh ta một miền, cúi đầu gọi người thiên thu. Rồi đến một ngày, Long Vương nhận được tin dữ. Sau khi đã cho đi điều tra lại, tin tức sau cùng cũng xác nhận rằng công tử Rồng Anh cùng vợ và 2 con bị giết ngay hiện trường đêm thảm sát. Marie là vợ của công tử Rồng Em bị thương nặng và đã chết trên đường chạy trốn. Còn công tử Rồng Em thì biệt vô âm tính, nghe đồn đã nép mình ẩn tu đâu đó trong hang sâu để tìm quên đi nỗi đau kiếp người. Trước hung tin của 2 con, Long Vương buồn vui lẫn lộn, uất ức chen lẫn xót xa, đâm ra trầm cảm nặng. Những lúc lên cơn stress, Long Vương lại phù phép làm nước biển dâng cao, tạo sóng thần tràn ngập đồng bằng, gây vỡ đê, mang tang tóc điêu linh khắp nơi. Chỉ tính từ năm 1700 đến năm 1926, đã có gần 500 lần nước Hòa Lan bị vỡ đê, thiệt hại về người và của không kể xiết. Ta ngồi nơi đây chờ ngày nắng mới, chờ nhìn mưa rơi, chờ tháng ngày qua, chờ làn tóc rối rụng ngoài ước mơ. Cuộc tình năm xưa nằm trên bên bờ, chờ làn tóc rối rụng ngoài ước mơ. Hoặc cuộc tình năm xưa nằm chết bao giờ. Cuộc tình năm xưa nằm chết bên bờ.